Ở rìa hố đen, bạn sẽ thấy chăm bản sao chính mình. Đây không phải phép thuật, đó là cầu hạt ánh sáng. 15 giây sau, ánh sáng cũng không thoát được. Hôm nay hãy bàn chủ đề căng thẳng, nếu ném bạn vào hố đen thì sao? Lần này không phải khoa học viễn tưởng, dựa trên suy luận vật lý thực tế. Trước khi ném bạn vào đó, chúng ta cùng xem hố đen là gì. Ngay cả nhà khoa học Einstein, ông từng ví hố đen như là nơi Chúa chia cho không. Ông chẳng hề tin thứ này thực sự tồn tại trong vũ trụ. Nhưng bạn xem này, nhân loại thực sự đã tìm ra nó. Khi những ngôi sao cực lớn, cực kỳ dày đặc đến cuối đời, chúng sẽ có màn biến hình lớn, tự co rút bản thân lại, chẳng còn lại gì cả. Nó tạo ra cái gọi là điểm kỳ dị, một điểm không gian thời gian bí ẩn, nghe nói có mật độ vô hạn, nên có lực hấp dẫn vô hạn. Thuyết tương đối tổng quát đưa ý tưởng đột phá, lực hấp dẫn không phải lực tác động vật thể. Nó chỉ là không gian bị uốn cong do khối lượng vật thể. Nó giải thích hoàn hảo trái đất quay quanh mặt trời như thế nào, các hành tinh quay quanh quỹ đạo riêng. Xoay tròn, bên trong hố đen không có bề mặt thực. Điểm kỳ dị bên trong quá dày đặc, làm không gian thời gian bị uốn cong mạnh, tạo thành giếng sâu với tường đứng. Năm 1939, Einstein từng công bố một bài báo, nói sao chuyển thành điểm kỳ dị rất vô lý. Trong vũ trụ, chúng ta sẽ không xảy ra. Thật trùng hợp, ngay năm đó, chính là Oppenheimer danh tiếng kia, cùng nhà vật lý Snyder, đồng công bố một bài báo. Ngôi sao thực sự có thể tự co rút thành hố đen do trọng lực. Giờ nói, nếu ném bạn vào hố đen, sẽ thế nào? Điểm kỳ diệu nhất của hố đen là thứ gì cũng có thể thành nó. Dù bạn là ngôi sao, hành tinh hay con người nhỏ bé, chỉ cần nén tới bán kính Schwarzschild, trong phạm vi giới hạn đó đều có thể biến thành hố đen. Nhà vật lý Đức Cao Schwarzschild, người đầu tiên giải phương trình trường Einstein, phát hiện này vừa đơn giản vừa đẹp. Lấy mặt trời làm ví dụ, nếu nén toàn bộ khối lượng đó vào một quả cầu bán kính 3 cây số, nó sẽ thành hố đen. Vậy còn trái đất, nó sẽ thành quả cầu bán kính khoảng 9 mm, gần bằng kích thước viên bi. Nếu loài người muốn thành hố đen thì rất tê thảm, phải nén nhỏ hơn cả proton. Nhỏ đến mức khó tin. Tuy nhiên nếu thực sự nhỏ như vậy, chúng ta cũng thành hố đen rồi. Vậy nên ném bạn vào hố đen nào? Tôi nghĩ đã đến lúc ném bạn vào. Nhưng nên chọn cái nào? Ta có thể chọn cái nhỏ, nhưng thế thì chán lắm. Hãy chọn cái lớn hơn đi. Có những hố đen chân trời sự kiện còn lớn hơn cả hệ mặt trời. Nó chứa hàng tỷ khối lượng mặt trời, nhưng như vậy quá phóng đại. Chi bằng chọn cái gần nhà hơn. Nhân mã A sao? Hố đen siêu khối tại tâm ngân hà. Bạn đang xoay quanh nó đấy. Đó là thứ con người chúng đã từng ghi lại được trong 2 hố đen. Giờ hãy thiết lập bối cảnh nào. Giả sử tôi và bạn bay đến đó, đổ tàu cách xa thế giới 1 tỷ mét. Đó là khoảng cách 1 tỷ. Tôi sẽ đưa bạn tới hố đen. Khi bạn rơi tự do xuống, tôi ở lại tàu để quan sát. Nhưng đây mới là điểm chốt. Thuyết tương đối tổng quát cho biết người ở gần hố đen cảm nhận thời gian khác biệt hoàn toàn, bởi hố đen làm biến dạng không gian thời gian. Phim Hố đen tử thần đã thể hiện điều này. Để theo dõi thời gian, tôi đưa bạn một chiếc đồng hồ đặc biệt. Nó hiển thị theo góc nhìn của bạn và góc nhìn của tôi trên tàu thời gian đã trôi qua bao lâu. Chúng ta cùng chỉnh đồng hồ nhé. Bạn có thể bắt đầu hành trình rồi. Khi hành trình của bạn bắt đầu, bạn sẽ thấy hố đen nuốt chửng vật chất. Cảnh tượng đó thật hùng vĩ. Vật chất bị ma sát làm nóng cực độ. Nếu muốn mô phỏng cảnh này trên một chiếc máy tính cá nhân, phải mất hơn 10 năm đấy. Trong thực tế, đĩa vật chất đó sẽ sáng xanh hoặc trắng. Nhưng trong mô phỏng này nó màu cam. Để chúng ta quan sát dễ hơn, bạn xem đồng hồ, mới qua 30 phút. Bạn mới đi được 0,1% quãng đường. Cho đến lúc này, tôi trên tàu chỉ hơn bạn 11 giây. Sự chênh lệch này vẫn chưa quá lớn. Giờ ta đã gần hố đen hơn. Không gian quanh hố đen bị uốn cong, tạo ra những hiệu ứng hình ảnh kỳ lạ. Ánh sáng từ bên hông và phía sau đều bị bẻ cong trước khi tới mắt bạn. Hãy xem lại thời gian nhé. Bạn đã rời đi được 2 tiếng rồi, mới hoàn thành 1,4% quãng đường. Tôi trên tàu đã nhanh hơn bạn 44 giây. Sự chênh lệch này bắt đầu đáng lo, nhưng vẫn chưa quá vô lý. Vùng tối ở giữa bóng hố đen dường như đang lớn nhanh hơn dự kiến. Đó là nhờ hiệu ứng thấu kính hấp dẫn. Nó bẻ cong những tia sáng vốn dĩ sẽ lướt qua bạn. Lại thêm một khoảng thời gian dài nữa. Bạn cuối cùng cũng xem lại đồng hồ, nhìn vào là thấy giật mình ngay.
Theo góc nhìn của bạn, bạn đã rời đi được khoảng 12 giờ. Nhưng đối với tôi, trên con tàu này, tôi đã quan sát bạn trôi về phía hố đen gần 15 tiếng rưỡi rồi. Chúng ta đang rất gần hố đen. Mọi thứ sắp trở nên rất kỳ lạ. Trước khi bạn đến điểm không quay đầu, bạn sẽ tới một nơi kỳ diệu. Nếu bạn bị đóng băng ở nơi này trong thời gian, rồi nhìn xung quanh, cảnh tượng đảm bảo sẽ làm bạn choáng váng. Bạn đã đến vùng cầu Photon. Đây là một trong những nơi kỳ lạ nhất vũ trụ. Tại vùng cầu Photon này, trọng lực đạt trạng thái cân bằng khiến photon có thể bay quanh hố đen. Không phải vật chất phát ra ánh sáng, mà chính photon bị kẹt trên quỹ đạo. Nếu tia sáng này đi tiếp tuyến với hố đen, nó có thể bay theo quỹ đạo. Nhưng nếu đường đi trệch đi một chút, photon sẽ rơi vào hố đen hoặc bay thẳng vào không gian. Trong những điều kiện cụ thể này, nếu bạn dừng lại ở cầu Photon và nhìn xung quanh, bạn sẽ thấy hình ảnh phản chiếu của chính mình. Bạn thấy nhiều bản sao sau gáy mình nhìn lại. Nhìn ra ngoài không gian, thực ra bạn đang tự nhìn mình, như thể đang đứng cạnh bạn vậy. Chẳng cần công nghệ gì cả. Do chính không gian bị uốn cong. Khi bạn tiếp tục hành trình, bạn đang tiến rất gần chân trời sự kiện. Giờ ta đã qua mặt cầu Photon. Hố đen chiếm tầm nhìn ngày một lớn. Cảm giác như bị bóng tối nuốt chửng. Do bóng tối uốn cong quanh bạn, phơi bày cả mặt sau và các mặt bên hố đen. Khác với không gian phẳng, phần vốn dĩ có thể thấy được. Bạn đã rời đi 13 giờ, 24 phút nữa sẽ qua chân trời sự kiện. Còn từ trên tàu, tôi đã quan sát hành trình gần 20 tiếng rồi. Lại 18 phút trôi qua, bạn lại xem đồng hồ. Tôi đã theo dõi gần 40 tiếng. Đối với bạn, 18 phút cuối, với tôi kéo dài đúng 18 tiếng. Khoảnh khắc cuối đã tới, thêm 6 phút nữa thôi. Bạn sẽ vượt qua chân trời sự kiện. Bạn nhắm mắt lại, hít một hơi thật sâu, nhìn vào đồng hồ. Nhưng nó như hỏng rồi. Nó hiển thị tôi đã quan sát bạn rơi vô tận. Nhưng nó không hỏng. Vật lý học thật kỳ diệu. Tôi đã tốn hàng chục năm trên tàu nhìn bạn tiến dần tới chân trời. Tôi thấy bạn chuyển sang đỏ. Điều này có, tôi cần kính hồng ngoại để thấy bạn. Tôi không bao giờ thấy bạn vượt qua. Dù tôi có sống mãi đi nữa, đối với bạn, 6 phút cuối cùng trên tàu tôi là vĩnh hằng. Nghe như khoa học viễn tưởng, như một giấc mơ ban ngày, nhưng đó là sự thật. Từ phương trình Einstein mà ra. Giờ bạn đã ở trong hố đen. Vậy bên trong hố đen có gì? Lạ là bạn khó mà nhận ra khi nào mình đã vượt qua. Bạn vẫn có thể nhìn ra ngoài, thấy các ngôi sao xa xôi, thậm chí thấy con tàu lơ lửng. Nhưng toàn bộ ánh sáng đó đều phải đổ dồn về điểm kỳ dị. Bạn đã qua điểm không thể quay đầu, điểm có mật độ vô hạn. Định luật vật lý đều sụp đổ. Thời gian đã ngừng lại. Nếu muốn thoát khỏi trọng lực, bạn phải nhanh hơn ánh sáng. Điều đó là bất khả thi. Một hiểu lầm thường gặp là nếu nhìn ra ngoài vũ trụ, hiệu ứng giãn nở thời gian sẽ cho thấy toàn bộ tương lai, lịch sử hiện ra trước mắt. Nhưng điều đó không đúng. Vì hiện tượng quang sai, khi bạn gần điểm kỳ dị, vũ trụ bên ngoài bị nén thành một vòng sáng nhỏ bé. Khi bạn đủ gần tâm hố đen, chân bạn sẽ bị kéo dài ra. Cơ thể bạn bị kéo giãn thành những sợi mì dài. Bạn hòa làm một với hố đen, trôi dạt giữa vũ trụ. Mãi mãi, quá trình này thật khiến người ta lạnh gáy. Nhưng vẫn muốn tìm hiểu thêm. Hố đen là thiên thể bí ẩn, thật khiến ta vừa yêu vừa sợ.